3 cây son màu đỏ thẫm cho mặt bừng sáng không cần make up. Chỉ cần tô một lớp son đỏ thẫm, gương mặt của các cô nàng đã đủ tươi tắn, nổi bật. 1. 3CE Velvet Lip Tint màu Taupe. Sau khi gây sốt với các dòng son lì, 3CE tiếp tục tạo nên cơn địa chấn hồi cuối năm ngoái khi cho ra các dòng son kem lì 3CE Velvet Lip Tint với các màu sắc đẹp mê ly nhưng mức giá cực kỳ mềm mại. Trong số 10 cây son của hãng, Taupe là tông được lùng sụng nhiều hơn cả. Đây là tông đỏ nâu cực sang chảnh và cá tính, là một trong những màu son đẹp nhất nhưng cũng khó kiếm nhất trong các cây son trên thị trường. Sắc đỏ pha chút màu đất ấm áp phù hợp với làn da vàng của người châu Á, giúp làn da như được bừng sáng. Cây son này diện vào mùa lạnh hay mùa nóng đều được cả. Chất son tin mềm mượt như nhung nhưng không hề bị khô. 2. It's Skin Life Color Lip Crush Matte màu số 6. It's Skin là thương hiệu mỹ phẩm bình dân nên các sản phẩm của hãng đều có mức giá rất rẻ. Được đánh giá là có tông màu đỏ nâu đẹp không thua kém màu Taupe của 3CE. Cây It's Skin Life Color Lip Crush Matte màu số 6 cũng được nhiều nàng bổ sung vào tủ đồ trang điểm, có mức giá chỉ khoảng 150 đến 180 ngàn, nhưng son lên màu chuẩn, có khả năng bám môi 4 đến 5 tiếng, giúp làn da trông sáng hơn mà chẳng cần trang điểm. Tuy nhiên, mùi hương có hơi nồng của cây son này có thể khiến nhiều người không thích. 3. NYX Liquid Suede Cream màu Cherry Skies. NYX Liquid Suede kết hợp với son kem lì và son satin nên có khả năng giữ được màu nhiều giờ. Sau khi thoa để lại một lớp son bóng dưỡng nhẹ nhàng. Cây Cherry Skies với màu sắc đỏ cherry bầm là lựa chọn tuyệt vời cho những cô nàng chỉ muốn đánh son ra đường là cũng đã đủ xinh. Cây son này lên màu rất tây và tôn da. Bạn có thể đánh theo kiểu mờ viền môi để tăng thêm độ ảo diệu. Tuy nhiên, nhược điểm của cây son này là khá khô môi dù không phải son lì hoàn toàn. Cùng xem nhiều thông tin bổ ích hơn nữa tại website emdep.vn hoặc subscribe kênh YouTube của Em Đẹp TV.